Ok. Hello bạn nha, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn bài tình anh của Đình Dũng. Bây giờ bạn sẽ đánh cho mình ha. Tay phải chơi như bình thường. Thấy nha. Si mi mi si mi son si. Được chưa? Rồi, si đô la mi la đô si si. Đấy. Mi si la son mi re mi si mi si si son la la son mi. Đấy, bây giờ các bạn đánh lại cái khúc đó. Si mi mi si mi son si si do la mi la do si si mi si la son mi re mi si si mi si si son la la son mi. Rồi, bây giờ tới lại điệp khúc nè. Rê, si, mi, mi. Si, rê, la, la, mi, si. La, son, la, mi, rê, mi. La, son, la, mi, rê. La, son, la, mi, rê, mi. La, si, rê, mi, si. La son mi son mi. Rồi trở lại đại khúc nha. Re si si mi mi si si re la la mi si la son la mi re mi la si re mi si la son mi son mi. Rồi kết hợp lại đây nha. Easy thôi. Easy money nha. Ok vô nha. Nốt mi nha. Si mi mi si mi son. Được chưa? Rồi. Nhưng mà nó cao quá thì mình có thể đánh ở nốt thấp cho bạn nha. Nè, nhìn nè ha. Si mi si mi son. Si là vô son. Mi si rồi đúng không? Mi. Ok, bây giờ mình kết hợp lại nha. Nhưng mà các bạn đánh cái đoạn đó hai lần nha, lặp lại hai lần nha. Rồi rê si rê là vô nốt si này. Thank you.
chúc các bạn tập.